Chào mừng quý vị đến với kênh Second Hometown USA. Kính chúc quý vị luôn vui khỏe, an lành và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Hôm nay chúng tôi có chuyến về miền Nam California. Chúng tôi đến khu điện ảnh nổi tiếng ở khu vực Los Angeles, Hollywood. Chúng tôi đã đi dạo trên Hollywood Boulevard, tức là đại lộ danh vọng, và bây giờ là chúng tôi đang đi trên một chuyến xe gọi là Hollywood Tour. Chúng tôi đang đi một cái tour giới thiệu những cái ngôi nhà rất là đắt tiền, bạc triệu trở lên, của những giới giàu có sống ở khu vực điện ảnh này. Đường phố ở đây rất là nhỏ, chật hẹp, trên những đồi núi chập trùng lên xuống. Ông tài xế này nè, ông chạy bạt mạng lắm. Những cái cua quẹo là ông chặt cua, quẹo trái quẹo phải là coi như là nghiêng thùng đổ nước luôn á. Xưa nay mình là làm tài xế, mình lái xe không bữa nay được ngồi thông thả trên một cái Hollywood Tour này, mà ngồi ở phía sau quay phim cũng mệt dữ lắm, tại vì nó dằn rồi ổng chạy bạt mạng, nó chặt cua nghiêng ngã, cho nên mình quay phim nó không có được tiêu chuẩn lắm, nó dằn, nó giật, nó quay mòng mòng. Quý vị thông cảm nha. Đường ở đây phải nói rất là nhỏ, chật, nó lên đồi xuống đồi. Mà những giới nhà giàu họ ở đây nè, những giới điện ảnh, ông tài xế ổng vừa lái mà ổng vừa thuyết trình, ổng giới thiệu những ngôi nhà của nhân vật nào, mà thỉnh thoảng có những cái âm nhạc thì mình cho nó mute hết toàn bộ, và mình sẽ lộng cái phần nhạc của mình vào. Mời quý vị cùng chúng tôi thưởng thức đoạn video này, Hollywood Tour. Chúng tôi đang đi trên xe, một cái tour chạy vòng vòng những khu nhà trên đồi cao giàu có nổi tiếng của giới điện ảnh ở đây. Mà không phải chỉ có những giới điện ảnh họ ở đây, mà cũng có những người dân bình thường họ giàu có, họ cũng ở nơi này. Phải nói là ở trên này đi chợ chắc là cực dữ lắm, toàn là khu dân cư, nhà cửa ở trên những ngọn đồi cao như thế này, mình đâu có thấy chợ búa gì đâu. Ở trên này là lái xe là chắc cực dữ lắm đó. Quý vị xem nó quanh co mà nó hẹp lắm. Mời quý vị cùng chúng tôi thưởng thức Hollywood Tour này nha. Chân thành cảm ơn quý vị luôn theo dõi và ủng hộ kênh Second Hometown USA.
Thank you.